Rồi, hello anh em. Hôm nay lên cho anh em mô hình đóng nắp tự động nha anh em. Đây là mô hình đóng nắp tự động của mình ha. Sẽ sử dụng là Mitsubishi Board nha anh em. Và hệ thống cơ cấu cấp nắp và đóng nắp. Thì trên băng tải sẽ là băng tải 24V, dài 50 và rộng 6 nha anh em. Rồi. Thì ở đây nó sẽ có cơ cấu cấp nắp, chặn nắp và cơ cấu xoay nắp. Thì sau đây mình sẽ tiến hành mình chạy cho anh em xem ha.